Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Mình là Thủy, giáo viên dạy tiếng Việt. Rất vui được gặp lại các bạn trong tập hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một chủ đề rất thú vị và cũng rất quan trọng trong giao tiếp hàng ngày. Đó là những điều không nên làm trong văn hóa Việt Nam. Các bạn biết đấy, khi học một ngôn ngữ mới, chúng ta không chỉ học từ vựng và ngữ pháp, mà còn cần học cả văn hóa. Nếu chỉ nói tiếng Việt mà không hiểu cách cư xử của người Việt, các bạn có thể gặp tình huống khó xử. Trong tập hôm nay, mình sẽ giới thiệu 5 điều đầu tiên mà chúng ta không nên làm ở Việt Nam. Các bạn hãy cùng lắng nghe nhé. Điều thứ nhất là không chỉ tay vào mặt người khác. Ở Việt Nam, nếu bạn dùng ngón tay để chỉ thẳng vào mặt một người, hành động đó được coi là không lịch sự. Nó giống như bạn đang trách mắng hoặc không tôn trọng họ. Lịch sự có nghĩa là cách cư xử nhẹ nhàng, đúng phép, làm cho người khác thấy thoải mái. Tôn trọng một người nào đó có nghĩa là bạn nghĩ rằng người đó quan trọng. Không tôn trọng ai đó có nghĩa là bạn nghĩ rằng người đó không quan trọng. Vì vậy, thay vì dùng ngón tay, bạn có thể gật đầu về phía người đó hoặc dùng bàn tay mở để chỉ. Ví dụ, bạn muốn hỏi anh ấy là ai, bạn có thể khẽ gật đầu về phía của người đó. Điều thứ hai là không xoa đầu người khác, đặc biệt là trẻ em. Ở nhiều nước, xoa đầu trẻ em là một cách thể hiện sự yêu thương. Nhưng ở Việt Nam, người ta tin rằng đầu là nơi rất quan trọng và thiêng liêng. Vì vậy, người Việt thường không thích có người chạm vào đầu mình. Điều gì đó thiêng liêng có nghĩa là điều đó rất quan trọng, đáng được tôn trọng. Bạn không nên đùa hay động chạm tùy ý. Điều thứ ba là không mang giày dép vào trong nhà. Đây là thói quen rất phổ biến ở những nước châu Á nói chung và Việt Nam nói riêng. Khi đến thăm nhà ai đó, bạn nên nhớ cởi giày dép ở ngoài cửa. Làm như vậy giúp giữ nhà sạch sẽ và thể hiện sự tôn trọng đối với chủ nhà. Ở đất nước của bạn, khách có cần phải bỏ giày dép khi vào nhà không? Điều thứ tư là không đặt đũa thẳng đứng trong chén cơm. Đặt đũa thẳng đứng trong chén cơm là một điều kiêng kỵ trong văn hóa Việt Nam. Khi cắm đũa thẳng đứng vào chén cơm, hình ảnh này giống như khi người ta cúng cho một người đã mất. Vì vậy, hành động đó bị coi là xui xẻo. Điều kiêng kỵ là điều mà mọi người tránh làm vì sợ mang lại điều không may. Xui xẻo nghĩa là không may mắn, không tốt. Vì vậy, khi muốn đặt đũa xuống, bạn nên để đũa trên chén hoặc trên gác đũa. Và điều thứ 5 là không mở quà ngay trước mặt người tặng. Ở nhiều nước, mở quà ngay là hành động bình thường. Nhưng ở Việt Nam, nếu bạn mở quà trước mặt người tặng, họ có thể cảm thấy ngại. Ngại là cảm giác không thoải mái, xấu hổ, không tự nhiên. Vì vậy, người Việt thường nhận quà, cảm ơn và để sang một bên. Sau đó, khi khách đã về, họ mới mở ra. Ở nước của bạn, khi nhận quà, người ta sẽ mở ngay hay là để sau mới mở vậy? Vậy là hôm nay mình đã đề cập đến 5 điều không nên làm trong văn hóa Việt Nam. Đầu tiên là không chỉ tay vào mặt người khác. Thứ hai là không xoa đầu người khác. Thứ ba là không mang giày dép vào nhà. Thứ tư là không đặt đũa thẳng đứng trong chén cơm. Và cuối cùng là không mở quà ngay trước mặt người tặng. Trong tập sau, chúng ta sẽ tìm hiểu thêm 5 điều khác nữa nhé. Mình hy vọng qua tập này, các bạn học thêm được nhiều từ mới, hiểu hơn về văn hóa Việt Nam và có thể áp dụng khi giao tiếp hàng ngày. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese. Nếu thấy podcast này hữu ích, các bạn hãy chia sẻ cho bạn bè và đừng quên quay lại để nghe phần 2 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.